Đây, mở hộp ra thì có một sách hướng dẫn sử dụng và một bộ sticker. Ta sẽ có một cái nắp nhựa và một cái bàn phím, một cái dây cáp kết nối, có thêm một cái USB receiver luôn, keyboard và switch buzzer. Đây là bàn phím MiKit C96. Phím MiKit thì được build cũng là bằng nhựa thôi. Gateron G Pro 2.0 đã được lắp sẵn file Cherry nha các bạn. Keycap BBT Double Shot.